Có cái cá rồi, có chưa ăn. Cá chưa ăn qua hả? Nên thử đi. Cá này cũng nhiều người thích lắm á. Tao nói lạ. Thử đi. Chưa cảm nhận được gì, tao cắn hụt. Tao cắn trúng miếng cá chưa vô đây. Làm lại. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại những địa điểm đặc sắc cho các bạn tại giữa lòng Sài Gòn này ha. Hôm nay Cương có mặt tại Delicioso tại số 301 Nguyễn Tri Phương, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là một quán của một người bạn cực kỳ thân thiết của Cương, từ thuở ở Hàng Di ở bên Úc rồi, từ những năm 2006, 2007 lần. Mình tới đây ngày hôm nay mình sẽ tìm hiểu là làm ra bánh taco như thế nào nha. Nào chúng ta cùng bước vô và tìm hiểu nha. Follow me. Ê Khải, khỏe mày? Đâu ra vậy? Hello, khỏe không? Chào các bạn. I'm fine, thank you, and you? Khỏe, đi khỏe. Ok. Chào các bạn, đây là Khải, sếp Khải. Sếp Khải là người đồng trang lứa với lại Cương ha. Đi học cùng năm 2006 cho tới năm 2008 luôn á. Lâu lắm rồi. Ở William English Institute tại Melbourne. Đó, đây là người bạn thời Hàng Di, thời ăn lông ở lỗ ở bên Úc luôn. Như các bạn cũng đã biết là Cương về Việt Nam lâu rồi và Cương kinh doanh nhà hàng Nhật. Còn Khải thì lại đi theo hướng khác. Khải mới về Việt Nam hồi năm ngoái thôi và kinh doanh bánh taco. Theo tao biết á, thì nó làm từ bột mì hoặc bột ngô đúng không? Ở đây là mình xài bột gì ha? Đây mình xài bột mì. Bột mì, ok. Thường á là Cương sẽ thích bánh taco cái vỏ bánh nó mềm hơn là vỏ cứng. Một số người Việt thì thích cứng, nhưng mà đối với Cương, riêng bản thân Cương, từ xưa tới giờ Cương ăn á thì Cương thấy là bánh taco mềm nó ngon hơn. Đó, thì không biết các bạn như thế nào, các bạn cảm giác như thế nào thì các bạn đi ăn thử. Bánh taco không mắc tí nào các bạn, thằng này nó làm gì đam mê. Đó, cho nên giá vô cùng rẻ, bạn ăn banh nóc luôn cũng không có tới bao nhiêu tiền đâu. Tôi cam đoan với các bạn, tôi tới đây tôi ăn mấy lần rồi tôi biết và nó ngon. Bánh taco là gì thì Cương sẽ nhường lại cho sếp Khải sẽ nói cho các bạn biết taco là gì nha. Rồi, chào các bạn. Ta thực sự là taco nó là bánh của Mexico, rất là truyền thống của Mexico. Nó cũng như là bánh mì Việt Nam mình vậy. Bánh mì Việt Nam mình nó nổi tiếng khắp thế giới và taco còn nổi hơn nữa, thật sự là vậy. Người Việt mình ít biết tới là do là nó ở Mexico nó xa xôi quá, nhưng mà thật sự nổi tiếng khắp thế giới. Mỹ, châu Âu nó rất nổi tiếng. Tại vì cái hay của cái taco nó là tinh bột nó rất là ít, nó ít tinh bột, nó nhiều về cái mặt thịt thà, rau cải, những cái good fat, cái đó tốt cho sức khỏe của mình. Còn cái hay nữa là taco là nó là sự phối hợp là nó có rất là đa dạng. Ở đây Khải muốn làm là chủ yếu là cho người Việt mình, cho nên cái thật sự đồ Mexico nó hơi nồng, nó hơi khó cho cái người Việt mình ăn. Nhưng mà Khải về Khải fusion lại, Khải lai lại có những nước gần như là Khải lai Nhật, lai Thái, lai những nước mà gần gũi trong Đông Nam Á Việt Nam mình để cho mình dễ ăn. Cho nên đó là cái hay, với lại cái ở đây là toàn một Khải là tự làm, bánh này là tự làm và một cái là mình làm fusion, cho nên nó rất là thú vị. Fusion nó là cái đặc trưng của mỗi người chef, đúng không? Ai cũng có cái style riêng của mình hết, cho nên fusion nó là cái tôi, nó nói về cái tôi của mình nữa. Hiện giờ là các đầu bếp trẻ hiện giờ là thích đi theo cái vụ fusion. Đúng rồi. Ở đây bánh fusion như thế nào thì bây giờ tụi mình bắt đầu mình vô coi, bắt đầu làm từ A tới Z một cái bánh taco nó dễ như thế nào nha. Come on, follow me. Tao thấy trong menu là có bò, gà, rồi cá nữa.
Tao thì tao thích cái gà, tại vì tao thấy Japanese style, tôi cũng tò mò. Cái đùi gà phi lê, chắc chắn là mình nấu qua đêm, nấu qua đêm cho nó thấm, cho nó đậm đà. Rồi nhìn chiên cho nó giòn nữa, mà gà thường đó mình chiên 2 lần. 2 lần, một lần 160, một lần 180 cái bộ. Chiên như vậy cho nó ráo dầu, cho nó cắt hết cái dầu ra, nó vừa giòn nữa. Nó cũng khá giống với lại cái cách mà Cương làm cái món tonkatsu mấy bạn. Còn nhớ cách làm Cương tonkatsu, các bạn nào mà chưa coi á thì vô cái phần video á, search tập số 9 đó, tập con tonkatsu Cương cũng chiên 2 lần. Lần thứ nhất là 160 cho nó chín trước, nhưng mà nó không có bị đen cái phần ngoài. Rồi một lần thứ hai nữa là 180 độ cho nó giòn luôn mặt ngoài ha. Thì khi đó cái món ăn của mình nó vừa juicy, nó vừa chín mà màu sắc đẹp luôn. Đó là chiên lần thứ hai này là nhiệt độ cao hơn 180 độ. Nhiệt độ cao hơn 180 độ. Cái này là cá ba sa mình tẩm lá chanh. Cá ba sa. Tẩm lá chanh với lại cái này cũng hơi lai kiểu Nhật mà bà Thái nữa đó, xài phan côn, xài bánh mì phan côn của Nhật. Rồi mình có tẩm chanh là kiểu Thái Lan chanh. Hột thì là hột nò này nọ, lại dashi, tức là có lai cái này cái kia, trong khi trong cái dashi nữa. Đúng rồi, có dashi. Cá này mình chiên phải 180 độ, phải chỉ 1,5 phút lấy ra cho nghỉ ngơi chút xíu là ok là vừa. Rồi, hấp dẫn. Tao thấy nhiều người xài cá ba sa quá ha. Thật sự cá ba sa là nó không có bị khô. Cá ba sa, cái ba sa mình đó là cái thịt của nó không có khô. Cá ba sa là cái đặc trưng của Việt Nam mình mà, cho nên Việt Nam có rất nhiều, là tại nó vừa rẻ mà nó vừa ngon, tại sao không xài. Hay quá. Ok. Đó là một trong những cái mà nhiều đầu bếp trên thế giới người ta hay làm các bạn. Là người ta hay tới một cái vùng đất nào đó hoặc là một đất nước nào đó, những cái mà local ingredient mà người ta có sẵn á, cái gì ngon thì người ta sử dụng sẵn nè, vừa cho vấn đề kinh doanh nữa là cost nó vừa thấp mà chất lượng nó vừa fresh nữa. Đó, nói chung là mình sẽ chọn lọc những cái có sẵn tại cái local đó, những cái gì mà ngon mình sẽ sử dụng cái đó ha. Bây giờ tới phần mình filling vô cái bánh taco này ha. Nguyên vật liệu thì có rồi. Ở đây là cái quầy salad. Ở đây thấy có cái gì, cây xương rồng tai thỏ hả? Như các bạn có theo dõi Top Chef á, thì cũng biết là có một tập nó có liên quan tới xương rồng này ha. Thì xương rồng này nó có vị hơi chua chua và nó gần giống như cái nha đam đó, nó hơi nhớt các bạn. Rồi thì mình có xài cái sao xà xương rồng tai thỏ này. Cái này là ở Việt Nam mình có nha, trong miền khác đại số này ở miền Trung rất là nhiều, rất là tốt sức khỏe. Họ xài rất là nhiều ở miền Trung, nấu canh chua hay làm cái gì đó nó rất là ngon. Cái này mình làm gỏi cái gì cũng rất là ngon nha. Thì mình thấy nó rất là tốt cho sức khỏe, và Việt Nam mình có, tại sao mình không tận dụng nó, mình tái chế nó thành một cái món gì đó nó lạ lẫm. Thì cái xương rồng này thật sự á, mà nói mình ăn thử rồi mình biết là nó nhớt nó giống gà đam, nhưng mà nó chua nó giống chua và giòn giống cốc, cho nên nó mình cảm thấy nó chua như vậy đi chung với cá nó rất là hợp. Cá xương rồng cá chua. Rồi bây giờ mình làm bánh nha. Giờ đầu tiên là mình làm cái taco cá để mà đúng cái khẩu vị của người Việt Nam ở Sài Gòn mình thích cái salad. Thì á, những cái bánh taco của Khải đều có bỏ salad dưới hết á. Cá phi lê, cá mình chiên, cá mình tẩm lá chanh á mình chiên, với lại đây là sao xà xương rồng nè, hành tây tím nè, cà chua nè, rau thơm, rất là nhiều rau thơm. Cho nên cái này á nó lạ nhưng mà nó không hẳn. Mình làm theo cái kiểu mà hơi giống như gỏi của Việt Nam mình vậy á. Đây là mayo chanh nó chua nó tưởng tượng chảy nước miếng quá mày. Có cái sao xà rồi mình có thêm miếng đậu phộng nữa, rồi miếng ngò lên. Ê, cái này chưa có thằng nào làm cái taco này đâu. Tao nghĩ mày là thằng đầu tiên á. Taco cá nha. Cái loại thứ hai mình làm cho các bạn á là một taco gà. Món Cương khoái lắm.
chính là gà chiên giòn như hồi nãy là mình đã có chiên, mình cũng có giới thiệu với các bạn rồi. Gà ướp qua đêm. Cái này mayo chipotle, cái là mayo ớt. Ớt chipotle là ớt của đặc trưng của Mexico, mà ớt này là phơi khô và xông khói. Mình trộn với mayo thì cái này nó vừa béo béo, cái này là ướp với nước tương thì nó khá châu Á mình. Còn cái này á, là mayo vừa béo béo vừa cay cay mà vừa có chút xíu xông khói. Đó là cái thú vị của nó là như vậy. Rồi ở đây là mình có sao xà bắp. Đây là bắp ngọt, cà chua, hành tây tím với lại tỏi chua. Còn này á, phải hầm khoảng 3 tiếng đồng hồ. Cái này hầm với lại đậu đỏ tây, thịt heo xông khói bacon á, rồi ớt chuông mà mình nướng lên, với lại rất là nhiều gia vị. Cái này khoảng hơn 10 gia vị, mà gia vị cũng phải tự trộn luôn. Mình mua nguyên liệu khô vậy mình tự trộn luôn, chứ mình không có mua mix sẵn. Tại vì mình trộn theo cái hướng, theo cái style của mình, nó có thể nó dịu chứ nó thơm xíu, những cái nào mà gần gũi với lại thơm là cái kiểu mà dễ chịu cho người Việt mình á. Chứ mình không dám bỏ nhiều cumin quá hay là những cái gia vị nó quá nồng mình ăn không nổi. Cho nên mình cũng làm cái mix riêng của mình luôn. Hai thằng là đi học đúng không? Rồi biết làm, nói chung là William English dạy cũng kỹ đi. Món nào cũng làm rồi hết trơn, nhưng mà tại sao phải là taco Khải? Thật sự một cái đồ ăn, cái nước nó ngon hay không là do thời tiết quyết định hết tất cả. Giống như Việt Nam mình ngon, thật sự đồ ăn Việt Nam mình rất nổi tiếng thế giới. Tại sao? Nó vừa cân bằng, nó vừa healthy, ok, rồi là rau cải thơm của nó rất là, mình cái gì cũng có hết. Đó là cái tuyệt vời của đồ ăn Việt Nam mình là cân bằng và sự đa dạng. Đồ Mexico cũng vậy, thời tiết của nó là 30 mấy độ nó cũng có, 20 mấy độ nó cũng có, 10 mấy độ nó cũng có. Và cái hay hơn nữa của đồ Mexico á, là những cái gia vị khô của những người Ấn Độ đang xài nè, đúng rồi, Ấn Độ nè, Ả Rập nè. Mấy cái đồ đó người Việt mình không có xài. Đây thực sự nó hơi nồng thiệt, nhưng mà nếu mà mình biết cách sử dụng nó đúng liều lượng để mà hợp thì nó sẽ rất là nó đưa đồ ăn lên một level khác. Cà chua là được sử dụng rất là nhiều ở cái cuisine, cái đồ Mexico. Cà chua phải lựa cà chua chín nha, cà chua chín vừa chín tới thôi, nó vừa giòn, nó giữ độ giòn mà nó vừa đậm đà nữa. Còn đây là cái ớt chua, ớt jalapeno, ớt này là của Mexico luôn. Ớt này là đặc trưng của Mexico á. Hay bây giờ nó bự hơn, nó dày thịt hơn. Thịt nó giống như ớt chua vậy, nhưng mà nó dày thịt hơn, nó không có cay cho lắm. Nó cay nhẹ thôi. Thì á mình mua về mình tự ngâm chua lại để cho nó vừa cân bằng. Tao hiểu concept rồi. Có tinh bột ha, có protein, có rau củ quả, có trứng rồi đồ chua. Nói chung là vị béo nè, chua nè, cay có luôn, mặn có luôn. Bởi vậy mới nói là cân bằng là như vậy luôn ha. Đây là cái sốt trái bơ á. Việt Nam mình nó phải nói tuyệt vời khi mà có cái trái bơ nó quá rẻ mà quá ngon. Mình sẽ ăn thử phần gà này, tại vì đây là một trong những món mà Cương thích nhất ở đây luôn á. Xem coi nó còn ngon như ngày đầu không nha. Gà crispy, không bị khô, cắn miếng nào đã miếng đấy, quá ngon. Ok, nghe mày nói không đủ cay á, tao bơm thêm cay vô nữa, đúng không? Cay nó ăn cái mới đã đúng không? Nhưng mà mày thấy người ta cũng đâu còn lên là cay quá đâu. Đúng rồi. Thấy chưa? Mình làm từ từ đó, mình biết cái khẩu vị người Việt mình ăn như thế nào, không chỉnh lại. Tại vì tao về đây trước, tao biết. Đúng rồi. Nhưng mà thường là mấy ăn này nó như vậy á, nó phải thử lửa trước nó mới biết. Vẫn ngon mà. Golden Pro. Con nước hôm nay là lemon lime bitter nè. Cái món khoái khẩu mày nè. Cái nước này á là cái nước mà rất là đặc biệt ở bên Úc luôn. Đi ăn ngoài lúc nào cũng kêu á lemon lime bitter. Trong này có chanh, 7 Up hoặc là Sprite. Xong rồi người ta có một cái chai nhỏ gọi là cái chai lime bitter. Đó là người ta sẽ cho một giọt ở trên đó lên. Đó. Không biết công dụng nó được là cái gì nữa, tôi cũng không. Nó thơm, nó cho cái mùi đặc trưng của cái lemon lime bitter là giờ cái chai nhỏ đó đó. Nó là cô đặc luôn của cái nước hoa, nước bông hoa đó, mà nó rất là thơm. Thế vậy cái đặc trưng của cái nước này là nhờ từ cái chai đó, là nhờ từ những cái nước đó. Trong cái gà trong chớp mắt luôn các bạn. Có cái cá rồi tôi chưa ăn. Cá chưa ăn qua hả? Đem thử đi. Cá này cũng nhiều người thích lắm á. Tôi nói lạ. Nhiều người, đặc biệt là nhiều người Tây á, nhiều người Tây tới ăn á. Người Tây tới ăn
đó mà thật sự mình họ quen mà họ không biết nó là cái gì. Thật sự là nước mắm thôi, nước mắm đậm đặc ở Việt Nam mình thôi. Nước mắm mà. Ok, để tôi thử rồi. Thử đi. Chưa cảm nhận được gì, tao cắn hụt. Tao cắn trúng miếng cá chưa vô đây. Làm lại. Miếng này full ha. Nó lạ mà nó quen các bạn. Mà ngon. Lạ mà quen. Lạ là do cái sốt này nè. Cái sốt này nó lạ mà quen á, là những cái gia vị, những cái ớp của mày ở đâu thơm á, nó cực kỳ quen. Với lại cái này nè, cái đậu phộng á, đúng rồi. cái texture đậu phộng nó làm bùi thêm mà nó quen, nó rất là quen thuộc. Nó là một món taco của Mexico nhưng mà fusion rất là nhiều gia vị Việt, cộng thêm xương rồng tai thỏ, là một nguyên liệu lạ đối với người Việt nhưng mà không lạ đối với những người miền Trung nha. Và nó cực kỳ tốt luôn các bạn, mà nó cũng không mắc nữa. Đúng rồi, nó rẻ lắm. Tại vì một siêu thực phẩm như vậy mà cực kỳ rẻ tại Việt Nam thì tại sao mình lại không sử dụng? Mà cái sốt này nó cũng tạo cái độ ướt át cho món ăn này nữa. Đúng rồi. Tại vì thường món chiên mà lỡ mà mình chiên hơi quá lửa chút xíu á, cái sốt này nó cũng ăn gian lại được nè, nó cheat lại, nó làm cho món ăn này nó ướt át trở lại ha, và rất là thơm ngon các bạn. Bây giờ mình thử tới món bò nha mấy bạn. Món bò này hồi nãy mày nói là có bơ nè, salsa chua, cà chua. Ở trong này có mozzarella cheese nữa. Trời ơi, không mà cái hương vị này rất là original luôn các bạn. Khi mà các bạn đến Delicioso đó thì các bạn nên, nếu như mà muốn biết cái hương vị Mexico như thế nào thì order thử một cái taco bò. Tao thấy mày bán rẻ quá. Rẻ hả? Thì mình muốn so với cái công sức mày bỏ ra cho từng nguyên liệu á, thì tôi thấy mày bán rẻ thiệt. Tại đồ homemade nên đúng không? Homemade nhiều. Homemade nhiều. Mày bỏ rất là nhiều thời gian ra, ngay cả cái bánh luôn. Đúng rồi, vậy. Cái bánh đó mày cũng tự làm nữa. Đâu phải chỗ nào cũng làm bánh tươi không? Đúng rồi. Chỗ khác làm bánh tươi không? Tao không biết, nhưng mà tao đi những cái quán mà tao đã từng đi qua rồi đó, toàn là mua sẵn có không à. Thật sự á, mình á, với cái là mình muốn giới thiệu bánh tới với lại người Việt của mình, cho nên á mình chấp nhận bỏ công, mình chấp nhận bỏ cái công đó để mình giới thiệu những cái gì mình cảm thấy tốt nhất cho họ, mình không muốn cho họ có cái ấn tượng sai về đồ Mexico. 3 cái bánh này thêm ly nước nữa, ứ hự luôn các bạn. Đó 100 mấy ngàn rồi, quá trời rẻ. Bây giờ kiếm chỗ ngủ là vừa rồi đó. Cảm ơn mày nhiều là ngày hôm nay chia sẻ về taco, về cái văn hóa mà ăn uống của người Mexico như thế nào. Đó là nó cũng gần gũi thôi, đây là một món street food mà rất là đặc biệt và gần gũi với lại dân Mexico, thậm chí là nhiều quốc gia khác nữa. Tuy nhiên do là cách xa Việt Nam mình cho nên ở Việt Nam cũng ít có phổ biến cho lắm. Nhưng mà hên quá nhờ có sếp Khải này nay là về Việt Nam và kinh doanh cái mặt hàng này, thì mình được tiếp xúc với lại cái mô hình taco này để mà biết được là một cái món ăn nổi tiếng không kém cái món bánh mì của Việt Nam mình đâu, thậm chí có thể là hơn nữa. Tại vì có nhiều cái thương hiệu taco này trên thế giới cực kỳ nổi tiếng ở bên Mỹ đó. Tò mò cái này là gì mà giá thành cũng rất là rẻ nữa thì đến đây tìm ông nội này ăn thử. Đã thêm một cái đặc sản của nước Úc, một cái đất nước quê hương thứ hai của tôi, Lemon Lime Bitter. Mọi thắc mắc để lại phần comment bên dưới, nhớ like, subscribe và share kênh của tôi nha. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm và Chủ nhật hàng tuần. Ok, và bây giờ chào các bạn.